mấy lắm tháng buồn trôi, nàng mang ưu tư khát khao trong tim tháng ngày. Theo mưa rơi lạnh cắm, từng đêm anh nghe xót xa, em ơi có hay. Cứ mong tôi chấp trùng, tình em như giấc mơ xanh bao hy vọng. Giấc lối bước anh về, dìu em qua đắng cay. Xuống mây đen tan nhanh, mặt trời bừng đưa nắng tươi lung linh ấm nồng. Khi cơn mưa vụt qua, tình yêu đôi ta thoát cơn phong ba bao sông. Khuất lấp những đêm dài, mặt trời luôn chứa soi cho em yêu đời. Xóa hết những nghi ngờ, tình yêu như khúc ca. Từng vòng tay chào hơi ấm, rộn ràng đôi tim mình vui. Gặp gỡ sớm ngày mới, nắng say tình sớm ngập lối. Nắng lên qua hàng cây, gió mơn mà đùa là lời đàn bướm. Bước chân vui hạnh phúc, nắm tay ta về vùng trời bình yên. Mang theo ba núi ba bè, mang tới từ trong lòng.
người ơi, làm đâu miền đường. Kiệu vàng chờ ai để em chiếc theo chàng, dòng tiếp theo chàng đến về đất phương nào. Đồng sáng nắng em con nước xuôi dòng, nơi ấy miệt mài tình thương mến thương. Lục lạc đông ba gỗ chiếc lên đường, mùi thơm quang hòa biết đợi lại quê hương. Mùa câu mang theo qua núi qua đèo, mang tới quê chồng ấm lòng thương chung. Người
cho tiền có nước luôn. Xin kính chào bà con, cô bác. Dạ xong rồi. Giờ bác mời ba mẹ của chú rể lên đút nha em con luôn. Bác nói giùm con luôn đi. Nói luôn cháu. Dạ. Kính mời cha của chú rể. Mẹ nữa. Mẹ chú rể lên thắp hương. Bà hiện tiền mới nói nước quá em con thôi. Được. Có tặng cho cô dâu á con đi. Rồi tặng cô dâu nhận quà, tặng đưa cô dâu luôn. Tặng cô dâu á dạ. Rồi cả công, ông ngoại bà ngoại thì bây giờ có rồi. Thì nếu kiếm tới thì coi như bằng ông bà, hai cháu. Xin mời bên nội rồi anh ơi, anh ngồi xuống đây em nhé, anh ngồi đi, anh ngồi xuống đi, anh đừng có đứng. Tất cả ông bà của hai cháu rồi con lên trên bàn rồi. Rồi bác ngồi xuống coi đi, bác ngồi xuống đi bác. Dạ. Rồi hai người đứng hai bên đi. Ủa bây giờ tặng quà khoan đợi xíu đi. Rồi, rồi qua cặp đèn cái đi. Qua cặp đèn đi. Không ơi. À đây anh đứng xá giùm em đi. Mẹ nè, mời bên đây một ly nữa. Kêu bên đây em đưa đi, dạ em đưa đi, xác vô từ từ đi. Qua đây xíu, qua đây xíu. Anh đứng xá vô. Rồi xác vô, rồi. Ông bước vô luôn, hai người nè. Cho bước vô luôn, qua bên đây người không qua nó dễ người con đi. Đó là em từ đi. Rồi.
tặng quà lên coi nha, giờ bên này tặng nha. Rồi, hai bác ơi. Mày lên cho đó, đó. Ngồi đây xuống đường, ngồi cái bằng lòng. Lên đi con quay phim thì mình mới được dạ. Dạ. Bác xui. Bác xui. Rồi cháu trong năm 20 phút. Bác xui sát vô cô dâu xíu con. Nè, con món quà đưa đỏ. Rồi, tặng cháu, tặng cháu. Đang đi ngủ con. Dạ đi ngủ giùm cháu đi. Rồi. Nhìn lên con nè. Rồi, đứng rồi dâm đó nè hai bác ơi. Yes sir. Xin kính mời ông trong đó có ông Tư. Rồi, ông Tư với ông Hai. Ông Hai. Tôi với rồi hai ông đứng hai bên thành trắng nha. Rồi hai đứa rủ đi lại chú rể ơi. Rồi giờ con cũng xin có chút món quà cho hai cháu trong hạnh phúc. Rồi bên rủ sáng vô con là dòng lên tụi con nè, con lên ăn nha hai ơi. Uống cái đẹp cái ông uống nó được cài ấy, cái miệng ông uống rồi. Còn ông bà thì bây giờ còn ai có mặt hôm nay trong buổi lễ hôm nay thì rồi hai cô muốn lên giường hai cô đứng hai bên đó bà mừng ơi bà mừng qua đây bà mừng rồi hai bà đứng hai bên coi nha anh ơi anh đợi em xíu anh ơi năm người đây rồi nè quay lên con nè dừng lên hai ba rồi dễ dễ nha chưa bữa nay là ngày vui của hai con có ai đưa tiền thì con cảm ơn rồi cười tươi bữa nay mấy chú muốn đưa chú ơi bà Năm qua đây con bà Năm ơi mời bà Năm qua đây rồi bà Năm đứng sát cho cô dâu nè cũng nguyện lên nè nè cho bác nè dạ ơi hai ba rồi về các bạn ông bà coi như đã xong thì bây giờ còn cô khẩu gì dưỡng rồi bác dùng bóng xuôi sao không nói cô khẩu gì dưỡng xin kính mời cùng hai cháu đó vui đó các bạn cảm ơn bà ngoại cũng vui vẻ rồi bà ngoại ơi bà ngoại đứng sát cho con nha đấy cậu đứng cho luôn bà có đứa đúc ở tao buồn nghe nhớ nha bên con ra nha dạ bên con chú rể ơi bưng đi cụ đưa bà ngoại cái đi cô dâu bên đây đưa bên đây cái nè ngoại đứng sát cho ngoại ơi sát cho chú rể con rồi mẹ ngoại bưng rượu con nha rồi giờ bên con nè rồi đi cháu vô giường ơi rồi hai cô hai bên đi bốn người rồi đại chứ ơi
Xá vô chị, xá vô chị. Xá vô, xá vô, thế là tay vô. Một tay à, một tay. Tay rồi nè, xuống phía ngoài đứng sắt. Đi, đi, ngắn một tay à. Rồi, giờ lên. Ai còn cô cậu gì dưỡng chú bác gì đó thì bước ra. Rồi chú lệ bước tới xíu nè, cũng sáng quá. Bước ra ngoài này nè. Rồi hai bước rồi. Rồi hai bước hai bên đây. Hai người hai bên đi, người hai bên. Các cháu ơi. Qua đây cô ơi, qua đây cô ơi, qua đây nè, qua đây nè. Rồi. Chị đợi em xíu, chị đợi em xíu, đợi em xíu. Ở ngoài nó không. Cô ba, cô ba 500. Rồi, cô ba ơi, đứng ra đứng tới chút xíu nè. Tiếp ra, rồi dòm lên. Rồi, dòm anh nè, bước dễ nè. Rồi, dòm lên. Kế tiếp thì ai còn thì chính kính mời. Rồi hai chị đứng hai bên nha. Rồi nhảy đi rượu đi thím Năm ơi. Rồi phải lên nè. Rồi hai cô bước ra luôn coi. Từ từ rồi hai cô đó anh từ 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 bốn người thôi là tí nữa. Rồi đây coi nè. Đi ngay đi rồi nha, đứng đi. Rồi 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 dòm lên. Dòm lên, dòm lên, dòm lên nè. Một chung tụ. Cạn đi luôn coi. Anh chị bạn bè ai có tặng quà thì bước ra tặng cho hai cháu này vui. Ngày nay là ngày trọng đại của hai cuộc đời của hai cháu. Hai bà xuống giờ, hai bà xuống giờ nói với mình đây. Còn hết là ba luôn. Mẹ. Mẹ. Cảm ơn chị rồi. Từ đây hai người thôi. Từ. Ai bao nhiêu này? Nhiều vậy. Hai triệu. Rồi, đứng lên chào đó nè. Đúng nha. 4,2 Rồi, hai chị bước vô luôn rồi cho nó xong đi. Rồi, đứng hai bên đi, đứng hai bên đi. Đây cô. Đây. Uống đi rượu. Cho cô dâu một con đắt vào hộp để đi tiền. À
ai cho mới được, bác mới nhìn ba mẹ là ba mẹ cho đi đâu cho con á. Nói hoài thì có ca.
Vâng, và một tập khúc này nữa thôi thì Willy mong toàn thể thì các bạn có thể đoàn dân nghệ và hãy bước thẳng tay lên trên sân khấu nhỏ bên gia đình chúng tôi, và cũng để giúp vui qua những tình khúc mình yêu thích nhất, và cũng để giúp vui buổi chiều ca nhạc trong buổi tâm hồn sáng hôm nay. Một lần nữa thì Willy trân trọng kính mời và kính mời. Linh đình
mẹ là đến đây thì để cho mình cũng dự trong buổi tăng hôn sáng hôm nay. Thì mình đi xin chào chị mẹ ở đây. Ăn ba cái vợ và cô bác anh chị em và hát được mang tên con cha chú.
sớm sớm nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng yên mây sánh đôi, lên ra mắt tay trong tay, chuyện nhân sinh cái gì đôi mình. Ta hãy học để tình yêu hoa tận dẫn dàng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người cũng trong năm thắng riêng lần mãi bên nhau cho con đêm đà. Dừng tiếng cười em quá vui rồi thương mà ta không say, một tí nữa chúc cho riêng con mà sinh tôi sống cô đơn vẫn bên nhau như tàu bên trời. Nhân sinh cái duyên đôi mình, ta hãy học để tình yêu hoa tận dẫn dài là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người cũng trong lòng cũng riêng lòng. Oh, vui quá xa.
vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chẳng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xuân về cho ngất ngay trời mây. Bà ai đang nói với thầy Tám, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cho rồi nhà tôi với anh để làm xuôi. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xinh lứa thiệt vừa đôi. Ngày nay xuân hộp đôi đàn, ủi tôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Cùng còn đời câu sắc son nào phai, tương lai chung một phương đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời, cho nhau thiên mặn hương nồng, cho nhau hồ hồng còn trên miên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cung đầu lòng là một bé trai thật ngoan. Bên khóm mai
ngày xuân tháng hạ cùng em man man. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên lành, đừng quên ước hẹn tình em hoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trâu cây và hội buồn cao, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàng đầy hoa thiên lý em. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh dưỡng về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp mãi cũng chào. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Hương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em hoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trâu cây và hội buồn cao, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàng đầy hoa thiên lý em. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp mãi cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thảo đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Giao bên suối vắng lời dạt dào nên ý thơ, nghe
nghe tâm tư mơ ước mộng dịu dàng như tiếng tơ. Xuân đi trong mắt biết lòng đào nguyên, đẹp như chuyện ngày xưa. Ai lên giữa hoa đào đừng quên bước lần theo đường hoa. Hoa bay đến muôn người ngại ngần, rồi hoa theo chân ai. Đường chân nhìn hoa bướm rồi lòng chân mơ bướm hoa. Lâng lâng trong sương khói rồi bàng hoàng theo khói sương. Lát dần vào quên lãng rồi đường hoa lặng bước trong lãng quên. Ôi màu hoa đào chiều xuân nào. Ôi màu hoa đào như môi hồng người mình yêu. Ôi màu hoa đào đã bao lần vì màu hoa mà lơ khách lắng hồn thơ dừng chân lãng du. Ai lên xứ hoa đào đừng quên mang về một cành hoa. Cho tôi bớt mơ màng chiều chiều nhìn mây trôi xa xa. Người về từ hôm nào mà lòng còn thương vẫn thương. Bao nhiêu năm tháng cũ mà hờn nào thôi vẫn vương. Giờ này nhìn sương khói mà thầm mơ màu hoa trên má ai. Thank you.
đừng nuối, đừng quên, đừng giận mà người ơi. Ngày không em,
quán vắng không vang tiếng đàn. Ngày không em sắc thắm hoa phai nhạt màu nhớ em. Em nơi chốn nào em mê man nỗi nhớ khôn nguôi. Lòng anh khát khao sẽ chia buồn vui cùng em. Anh sẽ đến ngồi kề bên em khi em khóc giọt nước mắt chứa chan. Dẫu không phải anh sẽ đến với em cho dù không làm em cười, anh sẽ đến để được khóc cùng em. Và khi em cười nụ cười long lanh, con tim anh hạnh phúc rạng ngời. Anh sẽ đến như bao lần để mình cùng tươi.